Chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay chúng ta sẽ bước vào một cái món rất là nổi tiếng của xứ sở hoa anh đào, đó chính là sashimi nha. Sashimi ngày hôm nay Cương có những cái nguyên vật liệu rất là đặc biệt đến từ Nhật Bản. Đó chính là cá hamachi, cá madai, kinmarai, tsubugai, aji, hotate, hokigai và đặc biệt nhất ngày hôm nay đó chính là cá ngừ đại dương vây xanh. Đặc biệt hơn nữa là hôm nay Cương có củ wasabi tươi nữa nha. Nào chúng ta cùng bước vào phần chế biến nguyên vật liệu nha. Trước hơn hết là mình sẽ phi lê con cá hamachi này ha. Hai kẻ thù lớn nhất của món sashimi này là máu cá và nước, cho nên các bạn cần phải lau sạch con cá của mình. Cái nữa là mình cần phải có một con dao thật là sắc. Mà dao như thế nào thì các bạn có thể coi lại ở các clip trước, tôi đã hướng dẫn cách mà dao rồi đó. Rồi trước hết là mình sẽ cắt cái phần đầu nó ra. Từ cái vây, cái phần vây này nè, các bạn có thể dựa trên phần vây đó các bạn cắt xuống phần vây ở bên dưới luôn nha. Phần vây bên dưới nè, dưới đây nó có một cái vây nữa, mình sẽ cắt theo cái đường vây này. Cẩn thận các bạn đừng có cắt vô luôn trong nội tạng của nó, tại nhiều lúc mà trúng ngay mà cái mật á, cái mật của cá là nó sẽ rất là đắng miếng thịt của mình. Tiếp theo các bạn cắt phần bụng ra nha. Ở ngay cái phần giữa xương này nè, nó sẽ có nhiều cái tủy ha. Các bạn sẽ lấy hết máu của phần tủy này ra giùm Cương nha. Mình cố gắng mình lấy hết những phần tủy ra. Tủy dọc cái xương này nè, nó có rất là nhiều, mình phải rửa cho sạch nha. Mình rửa cho sạch hết những cái tủy đen này ra. Những cái tủy đen này là những cái mà góp phần làm cho miếng cá mình nó bị tanh. Cho nên khi mà mình lấy ra rồi á, và mình nhanh chóng mình lau khô miếng cá thì miếng cá mình sẽ được giữ được cái độ tươi nó, mà nó không có bị tanh máu. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành phi lê con cá này nha. Cương sẽ chỉ cho các bạn cách mà phi lê cho hầu hết 80% loại cá trên thị trường. Trước hết các bạn sẽ từ phần bụng á, các bạn kẻ một đường cho tới đuôi. Đó là bước 1. Bước thứ hai cũng trên cái đường đó các bạn cắt sâu hơn, với cái lực mình hơi đè xuống nè, và dùng ngón trỏ kéo về. Và các bạn cắt cho tới khi mà cái đầu mũi dao của mình á cảm nhận được một đường xương ở giữa. Sau đó các bạn cắt một đường ngang ở đây, xoay con cá mình lại sang bên đây. Tiếp theo bước 1 các bạn mở thêm một đường nữa dùm cho Cương. Từ đây các bạn mở một đường sát ngay cái khúc giữa nè, các bạn mở một đường sát vào đây ha, sát vào đây, và lực cũng tương tự, hơi đè xuống thớt và dùng ngón trỏ, tất cả các lực dùng ngón trỏ kéo về. Khi mà mở được một đường như vậy rồi các bạn quay trở lại thời điểm ban đầu, vị trí ban đầu nè, các bạn cắt sâu vào hơn, rồi chỉ kéo thôi nha các bạn, không cắt. Sau khi làm cái công việc đó xong á, thì bây giờ cái miếng phi lê của mình và con cá của mình nó chỉ dính nhau ở một điểm thôi, đó là một điểm giữa này. Và bây giờ nhiệm vụ của mình dễ hơn rất là nhiều, đó là mình cho con dao mình vô nè, và mình cắt đứt ngay cái phần giữa này thôi. Rồi khi đó mình đã được miếng phi lê hoàn chỉnh ha. Rồi tiếp theo mình sẽ lật cái miếng cá này lại nha, và mình sẽ làm công đoạn y chang như là cái miếng này đó. Như vậy là mình đã lấy cái phần thịt cá của mình ra hết hoàn chỉnh rồi ha. Cái phần này nè các bạn sẽ cắt dài xuống. Sau khi tới mũi dao á, các bạn hơi múc lên ha, để mà mình không có bị cắt mất cái phần bụng này. Phần bụng này là phần giá trị. Khi mà các bạn bảo quản miếng cá của mình á, các bạn có thể bảo quản nguyên một miếng cá như thế này nha. Các bạn sẽ ráp vào trong giấy. Mình sẽ bảo quản như thế này. Các bạn có thể cho vào những túi zip hoặc là hút chân không. Các bạn hút cả miếng như thế này ha.
Thì cái miếng giấy này nè, nó có nhiệm vụ là nó hút máu khi mà những cái miếng cá của mình nó tiếp tục nó tiết ra máu và nước. Đó, thì cái miếng vải này nó sẽ có nhiệm vụ hút những cái đó đi. Và mình có thể bảo quản trong ngăn mát, nhưng mà ngăn mát nửa đông á là âm 1 độ. Nhiệt độ hợp lý nhất để bảo quản đó là âm 1 độ nha các bạn. Rồi tiếp theo là mình sẽ phi lê cá Maday, còn gọi là cá tráp. Quy trình mình làm y chang như cá hamachi nha. Rồi tiếp theo là tới cá kinmedai nha các bạn, còn gọi là cá sơn thóc ở Việt Nam mình. Đây là một loại cá quý hiếm của Nhật Bản nha các bạn. Cách phi lê tương tự như là cá hamachi hồi nãy luôn nha. Tiếp tục với miếng maguro của mình ha. Maguro này còn gọi là cá ngừ, nhưng mà đặc biệt hôm nay mình có được là cá ngừ vây xanh. Các bạn có thể thấy cái phần bụng của nó rất là đẹp. Phần bụng còn gọi là otoro, là phần giá trị nhất của miếng cá ngừ của mình ngày hôm nay á. Thông thường á là người Nhật sẽ không ăn cái phần đen này, tại vì phần này á là từ cái phần tủy nó ra nó sẽ bị tanh máu. Trước hết mình sẽ cắt luôn cái phần bụng otoro của mình ra nha. Cắt ở đầu nó ứa mỡ tới đó mấy bạn. Phần da này nó rất là cứng. Trước đây á, người Nhật người ta không có ăn bụng này, người ta chỉ ăn cái phần đỏ, phần akami thôi. Nhưng mà về sau á, khi mà sau này người ta mới thử ăn mấy cái phần bụng này, người ta sử dụng cho sashimi thử xem sao, thì người ta thấy ngon thì người ta mới sử dụng lại. Chứ hồi xưa là mấy phần bụng này là bỏ đi. Đó, sau này bây giờ những phần bụng này là những cái mắc nhất. Đó, mỡ rất là nhiều, cắt tới đâu phúng mỡ tới đó à. Đó, mỡ rất là nhiều, cắt tới đâu phúng mỡ tới đó. Tới đây thì dễ cắt hơn rồi các bạn. Các bạn có thể cắt khoảng 2 ngón tay các bạn cắt vô ha. 2 ngón tay thì mình sẽ được những miếng như thế này. Rồi tiếp theo là mình làm hotate nha. Hotate thì nó dễ rồi. Các bạn chỉ cần kéo cái phần lips của nó xích vô. Rồi từ đó các bạn chỉ cần tương tự với phi lê cá, các bạn chỉ có kéo dao về thôi, các bạn không cắt nó đi. Con này gọi là tsubugai. Thường là người ta để dễ dàng hơn, người ta sẽ hấp con này lên, hấp sơ thôi, 1 phút 2 phút gì đó, cho nó hơi tách ra khỏi vỏ, rồi người ta mới bắt đầu người ta lấy ra ha. Bây giờ Cương sẽ để dễ dàng làm con này hơn, Cương sẽ mang nó đi hấp sơ nha các bạn, 1 phút thôi. Rồi trong khi chờ đợi tsubugai hấp ha, là mình sẽ phi lê con cá này luôn, tranh thủ nha. Cá này thì mình giữ lại bộ xương, lát nữa mình trang trí luôn cũng được nha. Con cá Aichi này hồi xưa người ta không có sashimi, thông thường là người ta sẽ ngâm muối người ta làm sushi nhỏ thôi. Nhưng mà sau này á, khi mà cá bắt đầu nó ít dần đi rồi đó, người ta mới đi tìm những cái nguyên vật liệu khác. Thì cái con cá Aichi này còn gọi là cá ngân á, người ta mới bắt đầu người ta sử dụng nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ tới phần cắt sashimi và trang trí luôn nha. Các bạn đo vào 4 ha. Khi mà các bạn phi lê cái phần da ra, các bạn lấy phần da ra, các bạn chỉ cần để dao sát xuống mặt bàn ha.
Như vậy bây giờ mình tới phần trang trí nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ cho wasabi lên nha. Khi mà mình ăn cái wasabi này á, các bạn lưu ý á, là mình chỉ cho lên phần cá ha, các bạn không có cho vào nước tương. Các bạn mà cho vào nước tương á là nó sẽ phá hủy cái hương vị ngon của nó. Đó, các bạn cho như vậy ha, một phần nhỏ như vậy thôi. Các bạn sẽ cảm nhận cái hương vị của nó là nó hơi sộc lên mũi của mình. Như vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi thắc mắc các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Lưu ý còn lại là cái phần hôm nay á, cái cách phi lê của cá hamachi các bạn có thể ứng dụng cho các loại cá còn lại luôn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở các video mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần.